Đây là đám ruộng sử dụng phân bón con lười. Địa chỉ là ấp Hà Thanh, xã Hưng Hà, Tân Hưng, Long An. Năm nay mình xài năm đầu tiên, 6 hectare phân bón con lười sử dụng cho 6 hectare ruộng lúa. Màu sắc vàng tươi, đẹp, cứng cây, bông rất là ok.